Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo, sau khi cùng với Mỹ Đỗ Toa liên thủ phá tháp, Tiêu Viêm cùng với nữ nhân kia rất nhanh đã trở ra bên ngoài. Lúc này đây, sau 2 năm mất tích, Tiêu Viêm cuối cùng cũng nhìn thấy ánh mặt trời, và ở gần đó, chứng kiến Tiêu Viêm sống sót trở ra, mọi người cũng rất bất ngờ. Và rất nhanh, để kiểm nghiệm sức mạnh của Tiêu Viêm, một trận đấu giữa anh ấy và Lâm Tu Nha đã liền diễn ra. Thế nhưng sau đó, trong khi giao thủ, Lâm Tu Nha lại không chịu nổi một hiệp, bởi vậy mọi người cũng phải sợ hãi. Thì ra, Tiêu Viêm lúc này cũng đã là đấu vương đỉnh phong, chẳng trách Lâm Tu Nha lại thua dễ dàng như vậy. Tuy nhiên, ngay sau khi trận chiến kết thúc, Mỹ Đỗ Toa từ bên trong tháp đi ra, đã liền lao về phía Tiêu Viêm truy sát tiếp. Rất may, nhờ có Tô Thiên cản lại, Tiêu Viêm mới giải quyết được sự tình này. Bởi vậy, Mỹ Đỗ Toa cũng không tiếp tục truy sát nữa mà liền rời đi. Còn Tiêu Viêm, sau khi nữ nhân kia biến mất, anh ấy cũng nói cho Tô Thiên biết mình đã thôn phệ Vẫn Lạc Tâm Viên. Nghe xong, Tô Thiên cũng phải tụt huyết áp. Thế nhưng cũng may, trước khi rời đi, viện trưởng có thể đặt một vật chứa, chỉ cần rót một ít dị hỏa vào đó. Trong vòng 2 năm, hiệu quả của việc tu luyện sẽ vẫn duy trì được. Bởi vậy, Tiêu Viêm rất nhanh đã giải quyết được chuyện này. Sau đó, biết tin nhị ca của mình là Tiêu Lệ gặp nguy hiểm. Ngay lập tức, Tiêu Viêm liền trở về bản môn triệu tập nhân thủ. Sau đó, có trong tay đồng đội mạnh mẽ, anh ấy cũng liền đi tới Hắc Giáp Vực. Và đúng vào lúc Tiêu Lệ tưởng chừng như bỏ mạng thì rất may Tiêu Viêm đã xuất hiện, sau đó phá tan đi công kích của Phạm Lao, cứu nguy cho nhị ca của mình. Tuy vậy, ngay khi Tiêu Viêm cùng đám người kia chuẩn bị quyết chiến thì Mỹ Đỗ Toa đột nhiên xuất hiện đòi lấy mạng của Tiêu Viêm. Bởi vậy, trong tình huống sôi máu, Tiêu Viêm đã liền quát cho Mỹ Đỗ Toa một trận. Cũng vì vậy, nữ nhân kia lại dỗi, sau đó vùng vằng bỏ đi. Còn Tiêu Viêm, sau đó, trận chiến giữa anh ấy và Phạm Lao cùng 3 gã đấu vương rất nhanh đã liền diễn ra. Và ngay lập tức, với thực lực chênh lệch, vừa khi ra tay, Tiêu Viêm đã liền đánh cho một gã đấu vương suýt mất mạng. Sau đó, trải qua một hồi đại chiến, Tiêu Viêm cuối cùng cũng lấy được mạng Phạm Lao, trả lại món nợ 2 năm trước. Không những vậy, tình huống sau đó còn kinh khủng hơn khi lần đầu tiên Tiêu Viêm ra tay đả khai sát giới. Lúc này, anh ấy chỉ dùng tâm hỏa của Vẫn Lạc Tâm Viên thiêu đốt, chỉ trong khoảnh khắc ngắn ngủi đã có rất nhiều người của Hắc Minh bỏ mạng. Bởi vậy rất nhanh, toàn bộ đám người Hắc Minh tiến đánh nhị ca Tiêu Lệ bỏ mạng gần hết. Số còn lại, bọn họ cũng không có lá gan quay lại. Cuối cùng, sau một hồi nói chuyện, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng hỏi Tiêu Lệ về tình huống phát sinh trên người anh ấy. Phải mất một hồi lâu, Tiêu Lệ mới nói, thì ra lúc trước bị truy sát, Tiêu Lệ đã vô tình tìm được Phệ Sinh Đan, một loại đan dược thất phẩm đỉnh phong. Sau khi sử dụng nó, anh ấy liền trực tiếp tấn giai đấu vương. Thế nhưng, sinh mệnh theo đó cũng từ từ tiêu biến, hiện tại chỉ còn sống thêm được 1 năm nữa. Nghe xong, Tiêu Viêm vô cùng tức giận cùng buồn bã. Thế nhưng với Tiêu Lệ khi đó, đây cũng là cách duy nhất mà thôi. Cuối cùng, sau khi được Tiêu Lệ giao lại một viên Phệ Sinh Đan cùng với công thức luyện chế, Tiêu Viêm cũng nói cho nhị ca mình biết 2 ngày nữa sẽ tiến đánh Hắc Minh. Bởi vậy, Tiêu Lệ cũng liền đi theo Tiêu Viêm cùng mọi người trở về Già Nam học viện chờ ngày tiến đánh Hàn Phong. Và trong lúc đó, tin tức Tiêu Viêm lấy mạng Phạm Lao cũng rất nhanh đã đến tai Hàn Phong. Bởi vậy, biết được tin này, hắn ta cũng rất nhanh tiến hành phòng bị. Và rất nhanh, thời gian trôi qua, ngày đó cũng đến. Lúc này, Tiêu Viêm cùng trưởng lão nội viện cùng rất nhiều đồng đội xuất hiện, cùng nhau tiến về phương xa. Và rất nhanh, thời điểm Tiêu Viêm cùng mọi người đến nơi, cũng là lúc Hàn Phong cùng với đám người Hắc Minh đang bàn bạc. Bởi vậy, tất cả những cường giả mạnh mẽ nhất đều ở tại đây, cảm nhận được khí tức tới từ Già Nam học viện, bọn họ cũng liền lao tới. Chỉ trong thoáng chốc, hai bên đã liền ngừng lại. Một lần nữa, bọn họ lại ở trạng thái đối đầu, và ngay lập tức, sờ vào hơi thở, Hàn Phong đã liền nhận ra Tiêu Viêm. Bởi vậy, hai bên đã liền lời qua tiếng lại. Hiển nhiên, trong lời nói của họ tràn đầy sự mỉa mai cùng một chút hàn ý. Thế nhưng, không chỉ có Tiêu Viêm, Tô Thiên trưởng lão cũng rất hận Hàn Phong. Lần đại chiến này chính là một trận lôi đỉnh nhất từ trước đến giờ. Bởi vậy, sau một hồi thị uy khích lệ sĩ khí, nhân thủ hai bên đã liền lao vào nhau chiến đấu. Và Tiêu Viêm cũng vậy, nhìn Hàn Phong, anh ấy lạnh giọng nói: "Dị hỏa trong cơ thể ngươi, ta muốn có rồi." Nói dứt lời, anh ấy liền lao về phía Hàn Phong và cùng hắn ta giao thủ. Nhưng theo đó, một tràng hỗn chiến ác liệt lại nổ ra. Có thể nói lần quyết chiến cuối cùng của hai thế lực này sẽ quyết định xem ai mới là bá chủ của Hắc Vực. Liệu rằng kết quả của cuộc chiến này sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.